Alright, hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video sửa bài nha. So welcome to another video by Johnny. In this video, I'll correct the writing for my students. And today is the 4th of September, 2 days after Vietnamese Independence Day. Independence Day. Ngày 4 tháng 9, hôm nay sửa bài writing nha các bạn. Học trò mình. So these are my students. Actually, there are 5 essays to fix. Because one of the students is having a fever. I hope that she doesn't contract COVID. Hopefully not. And we have 5 writing test 2 essays. So let's see what we have to do now. Và hôm nay sửa bài K15 test 1 writing test 2 của học trò mình, các bạn 5 bạn lận nha, trong lớp trong online của mình. Lớp online của mình. Now, so let's look at this writing test too. In some countries, owning a home rather than renting one is very important for people. Ở một số đất nước, sở hữu nhà thay vì là thuê mướn nhà nó rất quan trọng đối với con người ta. And they ask you why might this be the case? So they ask you why do people think like this? They do not ask you to compare between owning and renting a home, okay? Which one is better? They do not ask that. Remember, cái câu hỏi nó hỏi là tại sao nó lại có trường hợp như thế này, tức là tại sao con người ta lại suy nghĩ như thế, tức là cái điều gì dẫn đến cái cách suy nghĩ như vậy, chứ người ta không có hỏi là phân tích giữa hai cái sở hữu nhà với lại cái thuê nhà đâu nha. Now, and do you think this is a positive or negative situation? So they ask you whether it's a good or bad situation, but then the question is for whom? For what? It might be a bad situation for some people. It might be a good situation for some others. Nó có thể là ta hỏi là đây là một tình huống tích cực hay tiêu cực, nhưng mà cái câu hỏi đặt ra ở đây là với ai? Với con người nói chung, hay là với chính quyền, hay là với đất nước, hay sao? And both question does not go into discussing whether owning or renting, which one is better, which one they do not compare between the two, you know. Cả hai câu hỏi này nó đều không có so sánh giữa cái chuyện mà thuê nhà và mướn nhà nha, mà nó chỉ là hỏi hai cái câu này thôi. Đây là tình huống tích cực hay tiêu cực, với ai? Với con người, với chính quyền, với đất nước, hay là với ai? Cho nên mình phải hiểu đề cho kỹ. You need to look at the essay title carefully. See what they ask you to write about, okay? Now, let's see my students, what they, how they fare. In some nations, people prefer to own a house rather than a rented apartment. To own a house rather than to own a rented apartment. Is that what you say? They prefer to own a house rather than a rented apartment. So it means they own a house rather than they own a rented apartment. I mean, they own a house rather they go to rent the apartment to There you live. go. It's not clear. Chỗ này không rõ nè. Sở hữu một nhà thay vì là một căn hộ được thuê, tức là họ sở hữu căn hộ được thuê hả? Đó, thấy chưa? Nó gây ra sự confusion. See, rather than renting an apartment. Prefer to own rather than rent apartment. Rent an apartment. Yes. To own, and then rather than to rent an apartment. Yes. There could be several reasons for this phenomenon, and I consider it to be a positive trend. Several reasons, nhiều lý do, có thể có nhiều lý do cho hiện tượng này, tức là why might this be the case? Very good. Good paraphrasing đó, bạn thay thế cái câu hỏi này tại sao nó lại trường hợp như vậy bằng cái câu mà có thể có nhiều lý do cho hiện tượng này. Rất tốt. Very good paraphrasing. And I consider it to be a positive trend. Positive trend is positive situation, isn't it? Một xu hướng tích cực, tức là một tình huống tích cực, nó cũng gần như nhau. It's similar. Good. To begin with, okay, good leading sentence.
Câu mở đầu khá tốt nè. Phần đông người ở một số đất nước tin rằng sở hữu nhà hoặc là căn hộ có thể là cái bước đầu tiên để mà tạo ra cái nền tảng cho gia đình họ trong tương lai. And then more precisely, so here you are trying to say in other words, you're trying to explain this first sentence further. Câu 2 này chuyên dùng để mà diễn giải cái câu đầu tiên này một cách tốt hơn, chính xác hơn, với cái sự mà sở hữu nhà của họ, con người sẽ không cần phải dành một lượng tiền lớn cho chuyện thuê nhà. But why is it a foundation? Tại sao nó là một nền tảng cho gia đình họ trong tương lai? Something, I mean, It look for doesn't. something I stable, you know, don't the think it's clear. foundation. So when you leave, I don't know how to describe it, but when I write a foundation for family, I mean, here is that a stable. When you have a home, is more stable for your family in the future. So the next sentence is not strong enough, I think. So It's not I strong put enough. in Cái the câu next. này nó không có giải nghĩa cho cái câu đằng trước này. Yes. Nó không có it's not so clear, it's not so convincing. Yes. So I wrote the next sentence just to explain further, but I don't know how to connect it. So I use as a result. I But see. So you want to connect the two. Yes, it should be connected, you know. But Jane, hence. Okay. Appreciate. Okay, if this one, thank you. If you connect these two like this. Yes. Okay. But the whole sentence, the idea is like they have what's it called? Financial freedom. They have more financial freedom. Nguyên một cái câu này nó hàm ý là con người ta sẽ có được cái sự mà tự do về tài chính hơn. Một nền tảng cho gia đình họ trong tương lai. Or just say set up a stability for Yeah, the there you family. go. You should say something with stable. Then it's more convincing. Yes. Not foundation, not foundation. Stability, I think, should be the word. Setting up a stability for their family in the future. Would not need to spend a large amount of money. Would not need to spend a large amount of money. Cái chỗ này nó hơi kém nè. This one sounds a bit. So, people don't need to spend. Do not need to spend, I think. For financial stability. Con người ta sẽ có thêm cái sự ổn định về tài chính. Ổn định về tài chính thì nó bằng nghĩa với lại một cái nền tảng cho gia đình họ tương lai. Nghe nó ổn định, nghe nó thuyết phục hơn không? Okay, alright. Stability, financial stability. Then it's actually the foundation. So it's more convincing if you write it this way. Yep. Hence they would have an extra. Đó, nếu mà có cái này vô nó làm tăng cái độ thuyết phục của cái câu hơn. Yes. Now, in addition, so this is the next idea. Đây là cái ý tưởng tiếp theo. As an asset, một tài sản họ có thể để đầu tư trong đường dài, which they could invest in the long run. And then you give example. We are no longer a developing country. We are actually the middle country now. Việt Nam thì thành nước trung rồi, không thành nước đang phát triển nữa đâu. Middle income. Still low income, but the country is middle. Yes. Tỷ lệ của cái đô thị hóa is still relatively slow. I think it's actually quite fast. Are you sure the house price is still acceptable? No, it's not. That's why I still have to work so hard, you know. Yes. That's why I still have to work so hard to buy a house. It's not acceptable price. You know, it's just I think that 1.5 billion is quite okay for us. Yeah, but you have to understand that you need to have good neighbors.
good neighbors, yes. and then good services, because you never know when accident can happen and then you will need their help. Agree. And then of But course you need good neighbors, you need security as well. You don't want to get robbed. yes, but So that's here why is anyway. that you mean that the prices here is not acceptable, so it's not convincing enough? No, I mean, you don't have to tell the truth. Okay. You don't have to Agree. I tell the see. truth. Basically, just make sure that the sentences, they sound logical Okay, in agree. terms of each other, like with regard to each other. The sentences should sound convincing with Yes, regard to each other. It doesn't have to be the truth, the real truth. Những cái câu, yes, cái bài này nó nghe phải hợp lý với nhau, chứ không phải yes. là nó không cần phải là đúng sự thật. Okay. Okay. So fair enough. So, what is the purpose of this point? It means that people have they can easily buy a house. So this is also the reason why people invest in buying a house, is it? Yes, I mean they could invest in the long run. They consider buying a house as an investment. So in Vietnam, the housing the price of houses is still relatively slow. So Compared to other countries. low. So they are able to buy an extra house just as an investment for the future. So because of the price, it also spur or encourage people to buy. I see. But This it is is not also one okay. reason. It sounds logical here, or is it? It sounds, yeah, it does. But without my explanation, is it fine, fair enough? I mean, Let me see. I think you need like a final sentence to conclude all your points. Like here, for example, I can put it into another paragraph, and then this one it's 65, đưa thành cái đoạn khác đi, đoạn này 65 này. And this one, cái đoạn này mình cho thêm một câu để kết luận lại cái ý của mình, của Bằng. so wait for it. Therefore, the more affordable prices, the more affordable prices, The more is also a reason for this case, for this situation, for this situation is fine. tình huống này, I think Phenomenon. trả tiền mà nó nghe nó hợp lý hơn, nó trả tiền dễ dàng hơn thì là một cái lý do cho cái tình huống như này, I think. If you write this sentence, it sounds like, well, you are trying to explain why this might be the case, isn't it? Clear, Yes. very clear. Nếu có cái câu kết như vậy thì là rõ ràng là mình đang giải thích là why might this be the case. Remember, IELTS writing needs to be clear, logical, very logical and clear. Okay, 2 reasons, and then furthermore, what? Wait, With so the this apartment furthermore is ownership. about using a positive and negative situation, right? Yeah, we just mentioned about our opinion, and I think it's just mention one side. I think it's not two sides. It's not both the discussion. Is it? When you write furthermore, people might understand that, okay, is he trying to write a third reason? Mình Yes. ghi cái từ nối furthermore thêm vào đó, người ta sẽ hiểu là Yes. ủa, cái anh này đang tính viết ra cái lý do thứ ba chứ không phải là ảnh đang trả lời cái câu hỏi thứ hai này.
They might understand that you are not trying to answer this question. The second one is a positive negative situation. Oh, like this, we have to answer the question. So that's why the linking words, it's important. Please use it correctly. Otherwise people will misunderstand. Không thì người ta sẽ hiểu lầm đấy. Coi chừng xài sai từ nối. So Let's just say with the apartment ownership, với sự mà sở hữu căn hộ, people would be able to decorate the house freely. The houses, because there are many people. the houses, yes. Their houses freely according to their favorite colors. Tiếng Anh nha, IELTS nó giọng Anh nha, cho nên nó có đòi hỏi cái chữ U này, chữ color. IELTS is British, so you need to make it sound more British, but Okay. it's not something that you have to do. Yes. Đôi khi nó vẫn chấp nhận giọng Mỹ. Well, it might not be possible with a rented home. Okay, so decoration. Kích thích sức khỏe ha. That stimulates their health. We don't say stimulate their health. We say enrich. It's enrich. Can enrich or enhance their health. No. It how can I say? But not stimulate their health. I'm sure. It's not stimulate. Promote. Promote. Very good. Ủng hộ, củng cố. Promotes their health. And brings, because why away is singular, so and brings them good luck in business. In addition, the ambition of owning a house pushes people to work harder and spend their money prudently. Xài tìm cách cẩn thận để mà tiết kiệm tiền, để mà có thể đạt được những cái tham vọng khác của họ. You need to build this target, I think. more, because this one is a new idea, but you need to build it further. Nên xây dựng cái ý này thêm nha. Right. And they ask, what do you think a positive negative situation? Well, I think you should invest more in the third paragraph of the body. Nên đầu tư thêm vào cái đoạn 3 thân bài này nha. Tại vì hai cái đoạn này nó nói về cái lý do tại sao con người ta nghĩ như vậy, chứ nó không có nói về cái chuyện mà đây là tích cực hay tiêu cực nha. Chứ nó cũng không có nói gì về chuyện đó cả. Wow. These two sentences, I mean, they do not answer the question, do you think it's positive or negative situation yet? They just answer why people think like that. So we extended the second idea for it. So we need to give an example yes, to explain further. You need to build this paragraph further. Wow. You need to build it further. Make it sound more convincing. And then, in conclusion, what? Cái conclusion nó không hề giải thích là liệu đây có phải là positive, negative hay không. Tại vì why might this be the case nằm ở thân bài rồi. Nhưng mà bạn nghĩ đây là tích cực hay tiêu cực thì cả cái khúc này nó làm gì có đâu, nó không rõ ràng. Yeah, it's not clear here. It's not clear. I mean, from here to there, it's not clear whether it's a good or bad situation. It's not clear. Wow. Look at this one. In conclusion, the reason behind the house ownership are the foundation of the family
and the potential benefits of a long-term investment. This is only the reasons. Này chỉ là reason, lý do thôi. Nhưng mà So nó không I lack of See? explanation. So no good or bad situation. There you go. So Yeah, it one doesn't. more. So the task response point it's So lower down because you only answer half of the thing that they ask you to. Another half is not clear. okay, I see. Anyway, I Is it think fine? it's Okay. about 6.5 or something. No, 6 point. I think 6.0 for the whole essay. I think because task response is very important. Remember that 50% of your score it's going to task response already. Mình trả lời không đúng cái yêu cầu đề lắm, bị trừ điểm lắm luôn á, tại vì task response nó 40% số điểm rồi nha. Yes, lack of one explanation. And then Yes, I see it. accommodation is one too. Accommodation needs therefore. Câu mở bài của Tú này. Cái nơi ăn ở là một trong những cái quyền cơ bản của con người. Vì thế, một số phần trên thế giới, cái quyền để mà sở hữu một cái gia sản, ví dụ một cái nhà hoặc một cái căn hộ, cái quyền để sở hữu nhà hoặc là căn hộ thì được tôn trọng nhiều hơn là sống như là một người thuê nhà. Cái quyền thì được tôn trọng hơn là sống như một người thuê nhà. Nghe có vấn đề về logic ở đây. What is the logic problem here? Cái quyền á mà có nhà nó không có nó so với lại cái chuyện sống như một tenant nó không hợp lý. It doesn't sound logical here. The right, you cannot compare the right and the fact that they live as a tenant together, you know. Nghe không hợp lý. Doesn't sound logical here. So basically, to own. In some part of the world, to own a property such as a house or apartment is more respected than to live as a tenant. Được không? So sánh hai động từ với nhau nghe nó hợp lý hơn rất nhiều. When you compare the two verb form, it sounds much more logical. So owning one's place is very important. Thế sở hữu một cái nhà thì rất quan trọng. Cái này là một cái câu dẫn dắt thôi. Một cái câu dẫn dắt đến cái chuyện là owning a place is very important. Okay, but I think it's good enough for an opening. Nhìn có vẻ ổn. Then maybe nhìn có vẻ ổn mặc dù không có đúng cái công thức cho lắm, không đúng cái sườn cho lắm. But it's fine. It looks good. There may be many reasons for this desire to own a residence. Có thể có nhiều lý do cho cái nguyện vọng này để mà sở hữu một cái hộ gia đình, residence, một cái nơi sinh sống. Okay, so this one is a good leading sentence. Câu mở đầu tốt nè. Tuy nhiên cái nhu cầu cho sở hữu này nó có nguồn gốc từ cái nguyện vọng, cái mục tiêu để được làm mục tiêu hả? The goal of being targeted as people who have the place of their own. Cần có mục tiêu để hướng tới đó thầy, giống như là cái này là bị target, bị nhắm vào. This one is like they are being targeted. Well, it's a bad thing. It's not a good thing. có nghĩa là mục tiêu của họ nếu mà có cái nhà thì họ sẽ cảm thấy được tôn trọng hơn trong xã hội, cũng giống như là bạn đồng trang lứa.
ý em là muốn giải gì? Đó, nghe rõ hơn, nghe rõ ràng hơn. Tuy nhiên cái nhu cầu cho sự sở hữu này nó có vai trò, nó xuất hiện từ nó có nguồn gốc từ cái nhu cầu để có một nơi cho riêng họ và có một cái cảm giác tự hào cao hơn ở trong cộng đồng của họ, những người bạn đồng trang lứa. Nghe phải ổn hơn không? Nghe nó chân Yes. phương rồi, nó nghe nó ổn hơn, nó không có bị lủng củng. This one sounds much more convincing and it sounds more coherent, have good coherence and cohesion. Okay. Em dùng sai từ nối nè. The wrong usage of the linking words here. However là nói là những cái gì mà đối nghịch lại. When you use however, you're trying to say something contrasting, but this is not contrasting. Let's just say first or firstly. Ủa, cái bài này đâu có nói chủ yếu là dân nào đâu nha. This whole essay does not focuses on any group at all, you know. They're just basically people in general. So you should not go in details about any group of people, you know. Cái bài này đâu có tập trung vào cái nhóm dân cụ thể nào đâu. Cho nên tại sao lại phải đi vào một cái nhóm cụ thể như người Việt, người châu Á gì được. Yes. Cho nên cái câu này nó không có thực sự là đi vào cái yêu cầu đề đúng nha. This sentence does not really go right into what the essay wants you to, because this essay is about citizens in general around the globe. They do not ask you to compare between, okay, this group of people compared to that group of people or something. So this sentence is off. Cái câu này là nó lạc. Besides, even being in a small house with 4 walls and a roof give a sense of security. Cái này bị vấn đề nè. Bắt đầu một cái câu với lại một cái preposition như thế này, không dùng như mấy cái này không dùng như là chủ ngữ được nha. When you start something with a preposition like this, even you cannot make this thing, you cannot use this thing like a subject. You can't. And then look at this one. If you eliminate this one, then the sentence start with being, with a verb ing form. You have to use it clause, okay? Nhớ không? Cái dụ mà phải dùng cái mệnh đề có chữ it. Yes. It gives a sense of security. It gives a sense of security being in a small house with 4 walls and a roof. Ngoài ra sẽ có được một cái cảm giác an toàn khi ở trong một cái nhà nhỏ với 4 bức tường và một cái mái. Any family in a remote or urban place need a roof. Lặp lại nè, a roof. You repeat this word again. Can we say shelter? Of course, you cannot, because basically in this context, they need something over their head. Of course, it's a roof. You cannot replace it with shelter. Không thay bằng shelter được, tại trong cái ý của bạn này nó không thể nào thay được. Trên đầu họ chỉ có cái mái chứ cái gì.
say they need a shelter to protect themselves. Oh yeah. You can just say need a shelter to protect themselves. Cần một nơi trú ẩn để bảo vệ bản thân họ khỏi the destructive elements of nature. Bởi những thành tố gây thiệt hại cho cuộc thân thiên nhiên như là mưa, gió, bão bùng gì đó. There are many elements, you know, not just one. Số nhiều nè. And antisocial characters. Và những cá nhân chống phá xã hội quá. Antisocial characters. It's not so clear over here. Not clear, không rõ ràng chỗ này. And here, this sentence seems to start a new idea, but it was not built further. Cái câu này giống như là bắt đầu một cái lý do thứ ba nhưng mà lại chưa có phát triển nó ra thêm được. Develop further. For this one. Antisocial character, not clear. Anyway, there's a lot of things to fix here. Now, let's see if she does the next question better. Xem là Tú làm cái đoạn tiếp theo ổn hơn không? 144 là hơi nhiều quá nha. It's a lot. 144 is a lot. Wait a moment. Why this one is in bold? Tại sao chỗ này nó lại in đậm nhỉ? I don't understand. Okay. Em cũng không biết luôn. Never mind. This thought process, cái quá trình suy nghĩ này, nó gây lợi ích không chỉ về cá nhân mà về cái nền kinh tế của đất nước cũng như nói chung. Okay, very good. It seems like a good leading sentence. Câu mở đầu tốt đấy. Cái tiêu chuẩn sống á, nó gia tăng nhanh chóng, gia tăng mạnh khi mà những cá nhân trở nên có ý thức về sự sở hữu. Not really. It's not a standard of living. It basically it improves when they have a better education and they want to improve their living standards. But let's see. Nó sẽ cải thiện khi mà họ có một cái giáo dục tốt hơn và họ muốn thay đổi cái chuẩn sống của họ chứ không phải là bởi vì họ có ý thức được về sự sở hữu nhà thì cái chuẩn sống nó tăng. It's like... But anyway, maybe you have different ideas. Who knows? Let's just use the word purchase. Cái từ purchase nghe nó ổn hơn cái buy nha. It sounds better than buy, you know. And D interior design, và cái thiết kế nội thất bên trong, và cái thiết kế nội thất bên trong nó có xác định tại vì mình biết được là mình đang nói về cái gì. It's has the because you know exactly what kind of house you're looking at. It's the. Dùng mạo từ xác định the này. Okay, so first, this is an advantage. This is the second advantage. They save a lot of money. Trời ơi, văn viết mà dùng a lot of là thôi thua rồi. It's written, okay? Language. Do not use spoken language in here. So they save much money. So they save a large amount of money. Or a large sum of money.
Okay. They could save because you never know whether they really can save money. Lỡ đâu nó independent hơn nhưng mà nó vẫn chi tiêu rất là kinh khủng thì sao? Không save được thì sao? Cho nên cái bài của Tú thiếu luôn cả những cái từ mà gọi là modal verbs. You like modal verbs in here. Could, might, can, may, because you never know if these things are really true or not. You need to make your essay sounds more impartial, sounds more objective, okay? Nên làm cho cái bài của Tú nó cảm giác là nó khách quan hơn. Okay. They can yield more money. Mà có thể sản sinh ra nhiều tiền hơn. Okay. Okay, this is a good advantage. Không nên điều này bởi vì phần đông là bởi vì con người ta không có cần phải đầu tư vốn để mà trả tiền thuê nhà. What? Đầu tư vốn để trả tiền thuê nhà. Does it sound logical? Invest capital to pay rent? No, it doesn't. To invest some. Or a certain amount to pay rent. Because here, you're already talking about money. So when you say a certain amount, people understand that it's a certain amount of money. Câu đằng trước nó nói về tiền. Cho nên cái chỗ này chỉ cần ghi là một số lượng nhất định là người ta biết là số lượng tiền này. Okay, to pay rent, which already consumes a part of the main income, mà nó đã tiêu thụ một phần của cái thu nhập chính của họ. Okay, good second reason. Thay vào đó, họ có thể dành tiền đó mua những cái đồ vật thiết yếu, đâu có phải là chắc chắn họ sẽ mua đâu, chỉ có thể thôi. Vậy là mấy cái này mình giả định là mình phải dùng modal verb rồi đúng không hả thầy? Em nhớ có một lần em dùng modal verb với thầy nói em không dùng luôn. Có một số chỗ không dùng được, không nên lạm dụng quá nhiều thôi, nhưng mình vẫn nên có modal verbs để làm cho cuộc tranh luận nó nghe mềm mại và nghe nó khách quan hơn. You need modal verbs to make things more objective. But don't use it for every single sentence, then it's okay. Đừng dùng cho câu nào cũng xài nhiều là không được. Đâu có chắc là họ sẽ dùng cái tiền để mua những cái đồ thiết yếu đâu. Lỡ đâu họ để dành tiếp thì sao? It's not sure whether they will spend money, you know, they can just save up more, who knows? Adding to the circular economy. Circular means like it's a round shape, you know, hình tròn. But what you meant is that the economy is circulating. I think circulating economy. Let me just search for this word. Is there an adjective for circular? Circulated, I think. No, there's nothing like that. Mà circular là đường tròn, vòng tròn chứ không phải là cái xoay vòng mà em nghĩ đó đâu nha. Circular is just basically a round shaped thing. It's not the meaning you are looking at. I know what you meant. Lần thứ hai em dùng sai cái từ này. Lần bài trước em cũng bị sai. You never learn, do you? Just adding to the economy, okay? Yeah. Understandably, all these factors add up and claim the trend is more positive. Một cách thấu hiểu, tất cả những cái nhân tố này
nó gộp lại và nó khẳng định rằng cái xu hướng này là nó tích cực hơn. Ok, good. Câu này câu kết lại rất hay. Good conclusion sentence, concluding sentence. But this one is just too much. See, 149 words, a lot. Maybe you should cut it in half. Chắc nên cắt nó ra. I think cut it over here. It's better to cut over here. 62, okay. Because here it's a completely new ideas. Nói chung á, là cái vụ tích cực tiêu cực á, Tú làm rất tốt. Nhưng mà cái phần bên trên này á, phải sửa lại rất nhiều. The first part of the question you didn't answer very well, but the second part sounds much better. Now, to summarize, wherever you are, building a house to what? Vậy thực sự là cái phần thân bài bạn đã trả lời hết 2 câu hỏi rồi. Nên cái kết bài này có thể là lan man chút xíu được, có thể là giống như đi sáng tạo chút xíu được. Because basically in the body you answered both questions already clearly. So in a conclusion, I think you can say like this. Okay, it's good. It looks good. Okay, Miss Yoon, she's not here. Let's hope she doesn't get COVID. Many people today value owning their own home. Owning their own home. Lặp lại. Even though owning here is a verb ing form, and this own is an adjective. Nó là 2 dạng từ khác nhau, một cái là adjective tính từ, một cái là dạng verb in. Nhưng mà nó lặp lại cái từ như này không nên lắm. You should not repeat the same like word like this in the same sentence. Trong cùng câu không lặp lại từ như vậy. Okay. Let's just say owning a home or owning their home. Or let's just say owning a home. Okay. Wheels, wild của tiếng Anh, giọng Anh là thành wheels nè. It's wild, but in British English they say wheels. What? Egyptian? Phần đông những người Ai Cập. Nó tới Ai Cập luôn. Gì đi Ai Cập ghê vậy? Wow, you go all the way to Egypt, huh? No. Wait, this is Yuan, right? Yeah. I forgot. I thought it was Yuan. Yuan is still here. Oh, I see. Đi Ai Cập ghê vậy em? Cấu trúc song song nè, parallel structure. Prefer to rent rather than to own. Because of affordability factors, bởi vì những nhân tố mà dễ dàng trả được tiền. Affordability factors, property taxes, thuế tài sản, sở hữu tài sản, và những cái giá thành để mà bảo trì. I am of the belief that, rất hay. Good structure. I am of the belief that instead of I believe that. He uses the noun form of this. Thay vì dùng cái chữ I believe, dạng động từ, bạn biến thành dạng danh từ đó. I am of the belief that. Very good. Renting home is better than owning.
But you repeat the whole idea about renting homes better than owning. Lặp lại cái cho nên nó lại yếu hơn nè. Tại vì bên trên nó nêu cái dụ là rent so với lại own rồi. Okay. You don't need to say renting home is better than owning. Because this is not exactly what they ask you to say. Coi lại cái đề bài đi. Người ta hỏi về cái gì? Tại sao con người ta nghĩ như vậy? Chứ không hề nói là cái chuyện renting hay là chuyện owning là tốt hơn. See? Okay. The question doesn't ask you whether renting or owning is better. So this one is out of topic. Cái khúc này nó hơi bị lạc ra nè. Tôi tin rằng I'm of the belief that nó là một cái tình huống tiêu cực. Và tôi khăng khăng vào cái chuyện owning properties. It's a negative situation to insist on owning properties. Tôi tin rằng đây là một cái tình huống tiêu cực để mà cứ khăng khăng thật sở hữu như tài sản. Both aspects will be further explained below. Cả hai khía cạnh đều sẽ được giải thích thêm bên dưới. Cái câu đó cần thiết không? Do you need this sentence? Do you really need it? It doesn't. You don't need to say this one. Okay. Okay. In beginning, owning a house gives a sense of personal achievement and is considered as a source of additional income. Rồi, nguồn thu nhập thêm và cho được một cái gọi là thành quả cá nhân, cảm giác thành quả cá nhân và được coi như là một cái nguồn mà thu nhập thêm. Why is considered as a source of income? Let's see how you explain it. Tại sao nó là một cái nguồn thu nhập thêm? Xem thử xem bạn Dương giải thích thế nào. Sở hữu nhà, sở hữu là cái người chủ sở hữu căn nhà, nghĩa rằng không có ai bên trên cái vai của bạn. To watch what someone is doing and no sudden notice for evacuation. Khúc này kém nè. This one sounds off. This one sounds like, weak. It sounds weak. Okay. Mà may quá không ghi là it has no one over the shoulder. Mà dùng there is. May nha. You learn something good. I like it. Yay. At least you learn that there is not, it has someone over the shoulder. And no sudden notice for evacuation. Ủa, nhưng mà hai cái này nó có liên quan ăn nhập với câu đầu tiên không vậy? This thing, is it related to the first sentence? Cảm giác mà thành đạt cá nhân, cảm giác mà đạt được cái gì đó của cá nhân và một cuộc thu nhập thêm. Còn cái câu 2 này em đã nói là cái chuyện này không có ai mà đuổi đi và cũng không có ai mà cứ xem xét xét nét. Ủa, nó là hai thứ hoàn toàn khác nhau nha. Okay. These two sentences are obviously not related. Viết sao giờ? Bây giờ how do you correct it? Anyway, let me check further. No, it's not ensure bank loan. It's what's it called?
It's something else. I know there's something else in there. There's a word for that, but I don't remember what it is. For business or any financial problem. Okay, this idea exactly explain additional income. But then the sense of achievement, nah, I haven't seen it. Okay, so these are related. Cái khúc này nó có liên quan này. And then this is the ending sentence. Câu này câu kết lại nè. Okay, these parts are related, but the other part, no. Cái khúc này nó không liên quan gì mấy đó. This whole part is out of topic. Okay. Because it's not related to whatever you are trying to say in a leading sentence. Nó không liên quan đến cái gì em nói trên cái câu mở đầu này cả. Cái khúc này á, nó lạc ra hoàn toàn. This one is totally off. Off topic. Okay. You see? I will fix it. Bên nghiêng thấy không? Đó. This whole thing is out of topic. Anyway. On the contrary. Wait a moment. This one seems more like... okay. It gives a reason, right? Okay. Okay. Okay, good. Tưởng lạc luôn chắc tôi thua. Oh my god, why are you thinking like that? Well, because it gives me the impression. Nó cho một cái cảm giác là nó lạc. And I trust in my feelings and intuition, you know. Tôi tin vào cái linh cảm và cái cảm giác của tôi khi tôi chấm bài. I'm not just about logic, but I trust in my intuition too, you know. Để phải nhìn ra được, để mà nhìn ra được cái ý tứ, cái sự tinh tế giữa các câu cứu một cách nhanh chóng. I rely on my intuition a lot, and it has never failed me. Oh my god. What do you mean, oh my god? What? Hai trong một câu nó dùng một chữ money nữa nè. In one sentence you say money á. Okay. Bắt đầu thấy lạc rồi đó. Mình Bắt đầu lạc đề rồi, tạch. Bắt đầu so sánh với rent và purchasing nè đó. You're starting to comparing renting and purchasing now, do you? Có nhiều ích lợi câu chuyện thuê nhà nè đó, thuê một cái property giúp họ giữ cho cái expenses, những cái khoản chi tiêu của họ là nó được ổn định, nó vẫn còn có thể kiểm soát được. Bằng chuyện tránh được cái thuế, không phải cái thuế mà là lãi suất thuê nhà và các thứ khác. Okay, this part is still good because it basically provides the reason. I mean, it provides the advantage for the renters. Khúc này nó vẫn còn được là tại vì nó cung cấp cái sự ích lợi cho cái người thuê nhà. Ủa mà liên quan câu hỏi không? Cái câu hỏi thứ hai nó là cái gì? Bạn nghĩ đến một cái tình huống tích cực hay tiêu cực? Tình huống mà con người ta cứ nghĩ là nên mua nhà hơn là thuê nhà. Trong khi đó em đang cố gắng mà em đụng vào cái chuyện là thuê và mua, cái nào tốt hơn cái nào? Có chết không? Có chết không? You're going out of topic all the way here. The second question asks, this situation, I mean this kind of thinking that people think that they should buy a house rather than renting. Is it good for people? Is it good for
the economy? Is it good for the government? Is it good for anyone? You don't. Basically, you just don't explain it. You just didn't explain it. Nguyên cái đoạn này lạc hết luôn rồi. Rồi xong rồi bye bye thành sai. Thấy chưa? Tôi đã dặn rồi, coi cái video sửa bài đi, không chịu. I told you many times, just watch the correction video. You did not. What? Nè, after this essay has shown, đằng sau cái giới từ như thế này, từ nối liên từ, giới từ thế này, cái chỗ này không được dùng như là chủ ngữ nha. Remember, when you have a preposition like this, then this phrase cannot be used as a subject. So eliminate it. Just eliminate it. Okay. Owing với owning khác nhau nha. Remember, owning and owing is different. Own means you possess something, you have something. But owing means you have to give money or give things back to people because you owe them. Một cái là nợ, một cái là sở hữu nha. Yes. Thấy chưa? Hiểu đề sai không? Tôi ủng hộ cái renting situation là biết là em This also is out of topic. It doesn't answer the question. Now, see. Let's see if Miss Yuen is doing it better. Okay. Đó, thấy không? Rất tốt. Trong thời đại hiện nay, loài người đã phát triển một cách rất là mạnh mẽ, đặc biệt là về khía cạnh xã hội và kinh tế. Cái kết quả là rằng họ đã tạo ra một cái xu hướng mà thích cái sự sở hữu nhà đất hơn là cái tùy chọn về thuê mướn nhà. Một cách dẫn dắt rất hay. It's a very good leading. It's a good way to lead people into the question, into the topic. Cái trend là họ thích cái nào hơn. Very good. To begin with, two underlying reasons cause people. Cái này thì bạn lại mắc một cái lỗi cơ bản. Có hai cái lý do mà gây ra con người ta thích. There are two underlying reasons why that cause people to desire. Causing people to desire. There are two underlying reasons causing people to desire to have their own homes. Có hai lý do chính, có hai lý do mình ẩn chứa bên dưới, nó gây cho con người ta mong muốn có cái nhà riêng của họ. Firstly, the ever-expanding real estate market effect on citizens. Đầu tiên là cái thị trường bất động sản, cái tác động của thị trường bất động sản mà nó cứ càng lúc nào nó cũng mở rộng ra lên trên những người dân. These citizens là these people nha, không nên dùng chữ these một mình như thế này, tại vì these thường nó là dùng cho viết tắt của these objects, these things, chứ không có dùng these như là cho these people nha, nó sẽ gọi là bất lịch sự và nó cũng không có nên sử dụng như thế đâu. Well, normally we use these contracted for these things
these objects, these something, but not these people. Be careful. So you need to specify these people here for citizens. Mình nên nói rõ ràng là these people là những người công dân này nè. Are attracted by a wide range of property news. We don't say real property, we say real estate. But when we use property, you say property news. Mình không có nói là real property, tức là real estate thôi. Còn chữ property á, nói nó đi mình thôi. Property news, which is abundant information on social media. Những người này được hấp dẫn bởi một cái phạm vi rất rộng lớn những cái tin tức về bất động sản mà nó đầy nhóc đầy rẫy luôn. Abundant là thông tin đầy rẫy luôn trên mạng xã hội. Additionally, the value of accommodation areas, những khu vực mà ở. We don't say accommodation areas, we say residence area. Or we say areas of residence. Khu vực để ở, areas of residence. It means areas that people live there, not to produce things, not to make factories or something. It's areas of residence. The value of areas of residence. Thêm vào đó cái giá trị của những khu vực mà để ở is escalating, nó đang đi lên một cách mà escalating rồi đó. Cứ từ từ nó trồi sụp, nó cứ trồi lên vậy đó. Ở một cái tốc độ mà đáng báo động, at an alarming pace, which could provide owners with a considerable interest rate, mà nó có thể cung cấp những người sở hữu nhà với một cái lãi suất mà tương đối lớn. Additionally đã là cái số 2 rồi, cho nên là phần số 3 mới đúng. Additionally is like the secondly already. So I think this one you should not use secondly again. Besides, bên cạnh đó đi. Some people think that having their own home is a symbol of social status. Một số người nghĩ rằng có cái nhà riêng của họ là một cái biểu tượng của địa vị xã hội. This is a third idea. Typically, in some Asian countries, we define success as having wealth and material possession, in which a house is one of the most vital symbols. So this one is actually an example. She gave examples in Asian countries. Điển hình là một số đất nước châu Á, con người ta xác định cái sự thành công như là có của nải và sự sở hữu tài sản, mà trong đó một cái nhà là một trong những cái biểu tượng mà tối quan trọng nhất. It's not wrong, nó cũng không sai. Okay. Okay, it's not wrong either. Okay, 3 ideas. 3 ý. Actually, it's 3 ideas. Oh, no. There are actually 3 ideas, I think. 3 underlying reasons. Cái lý do đầu tiên bạn ghi là người này bị hấp dẫn bởi rất là nhiều thông tin về bất động sản mà nó đầy nhóc trên mạng, và nó ảnh hưởng đến cái tâm lý của họ. You need to basically, I think, the first idea is that it affects their psychology.
because there's so many things online. Then psychologically, it has a profound impact on their choice. Mình có thể ghi là vì thế về mặt tâm lý nó có một cái tác động đáng kể lên trên sự lựa chọn của họ. Thì nó làm rõ hơn rất nhiều cái lý do đầu tiên này của Duy. It will be much more clear on your first ideas. And this is second idea is basically giving them more money, investment money, and then okay, 3 underlying reasons. Okay, 116 is a bit too much. Now let's see how she does the second idea now. Rất văn nói nha. The purchase of a home is the best investment one could ever make. Sự mua của một căn nhà là cái sở hữu mà là cái sự đầu tư tốt nhất mà một người có thể trước giờ có thể là có được. One could ever make. It sounds very spoken. Nghe rất là văn nói. Và chỗ này bạn khẳng định luôn là cái ý tưởng của chuyện sở hữu nhà được coi như là một cái sự phát triển tích cực. Làm thế nào mà mình biết được khẳng định là nó tích cực? Nếu mà khẳng định luôn thì là cái câu hỏi nó hỏi làm gì? Để mà mình phân tích làm gì? Nó không phải là một cái điều hiển nhiên thì người ta mới bắt mình phân tích ra. It's okay. Basically here you are assuming, basically you are just stating that owning a home, the idea of owning a home is maybe positive development. It's a fact, but in fact, it's not a fact. If it was a fact, then why the essay asks you to analyze it? It doesn't. It's not a fact. We'll change it to maybe, could be. Nó chỉ có thể thôi. It only could be considered a positive development. It's not a fact. Okay? Có rất ít thứ trong cái bài này nó gọi là fact. Nếu mà nó là sự thật hiển nhiên, người ta bắt mình phân tích làm cái gì? But are you sure investment of a home is the best investment one could ever make? It's not. How about investment in education? Vậy điều đầu tiên nếu mà invest vào giáo dục thì sao? Đâu có chắc là nó chắc chắn là cái đầu tư tốt nhất một người có thể làm đâu. Cho nên bạn bị cái lỗi về thiếu modal verb nè, thiếu cái những cái động từ khiếm khuyết modal verbs. Might be the best investment one could ever make. Như vậy những cái ý kiến gì mà của mình đưa ra nếu mà không chắc chắn thì mình sẽ dùng modal verb cho nó giảm lại, đúng không thầy? Nó làm mềm mại cái ý ra, chính xác. You use modal verb to make the idea softer. If you are not so sure of that, just use modal verbs. Okay. Okay. Những cái giá trị đó. Values. These values, it means the value of a home purchase, I think.
Những giá trị này chắc là giá trị của mua một căn nhà nè. Nó sẽ gia tăng hàng năm và trở thành một cái tài sản mà tangible asset là tài sản nhìn thấy được, đọc nó gọi là tài sản cố định đó. Tangible asset means like something that fixed assets. For example, in Ho Chi Minh City, nearly 40% of housing projects, gần 40% các dự án nhà cửa đã ghi lại một sự gia tăng 15% về doanh số bán ha. Không, về giá thành bán mới đúng. In sale prices in the second quarter of 2021. Tiền đâu mua? Oh really? Okay, but you don't need to tell the truth. Không cần phải nói sự thật đâu, miễn sao là tất cả các câu, cái logic nó nghe nó hợp lý, nó nghe nó thuyết phục là được. IELTS đâu có kiểm tra là cái đó là sự thật hay không đâu. You do not have to tell the truth because the IELTS test does not ask you to do that. As long as the sentences they are linked correctly or they sound correctly, they sound logical, they sound logically linked to each other, then it's good. Còn nghĩ sao Covid như vậy, người nào cũng nghèo mồ, thị trường bất động sản tăng 15%. Thiệt luôn, cũng có thể nó tăng thiệt nhưng mà nó tăng ảo. Okay, so this one seems to be, yeah, it seems to connect well. Okay. Okay, and then furthermore, this is a second idea. In doing many things. Sự sở hữu nhà tài sản bất động sản nó đảm bảo là sự tự do trong chuyện làm nhiều thứ. Họ sẽ không có bị bó buộc lại, get bound trong những cái lesser rudeness. I have no idea what rudeness here means. Không biết cái rudeness bạn nghĩ là gì? And regulations. Và sự điều tiết. And owner have the opportunity to renovate frequently. Chủ nhà có cơ hội là muốn sửa nhà đều đặn cũng được. I'll be like, what is rudeness? Okay, but second idea is that they ensure freedom in doing many things. And then this sentence, okay, it give information about this one. Okay, nó ủng hộ thêm cho những câu bên trên này. Okay. Could not construct and design a house the way they like, and open space, garden house in the house. Duyên đưa ra một cái tình huống khi nó là có người thuê nhà, nhưng mà cái câu trước này Duyên lại nói là về người chủ nhà. Thì nó không, thì dùng cái từ nói sai nè, không phải là cụ thể là đâu, mà nó phải là đối nghịch lại là mới đúng. Tại vì nó là hai cái tình huống đối nghịch, những người thuê nhà và người chủ nhà, hai cái tình huống khác nhau của hai bên. You use the wrong linking device, linking words here. That's why I'm confused. Tại sai từ nói rồi nha. Đưa ra một cái tình huống đối nghịch lại so với cái người chủ nhà thì sao? Những người thuê nhà không thể gì làm gì đâu. You are providing a completely opposite situation of the tenants and the owner over here. Okay, now, in conclusion, it seems that having a resident is the fundamental need of being human. Có vẻ như rằng có một cái nơi cư trú là một cái nhu cầu cơ bản của chuyện là con người. With my personal justification, với cái sự minh chứng cá nhân của tôi, như tôi tin rằng
Nó là một cái sự phát triển tích cực hơn nhiều. What? Nè, bắt đầu một cái câu với một cái preposition, một cái giới từ như thế này thì cái khúc này không được dùng như chủ ngữ. Sao cứ phạm phải sai lầm này hoài vậy? Why would you guys make the same problem, the same issue? But maybe this is a complex structure that I'm not aware of. Có thể là một cấu trúc phức tạp thầy không rõ lắm, I think. Yeah, it might be a complex structure, maybe. Okay. Far more positive development. Okay. Chăm hai. 2 ý. 3 ý cho nên lý do tại sao. Two ideas of is it a positive, negative? And 3 ideas of why do people think that way? Okay, good enough. Good enough, I think. About 6.5, I think. Khoảng ban 6.5 á, hoặc là 7 chấm nếu mà có chấm nới ra thêm. Nhưng mà chắc không lên 7 chấm được đâu. Tại vì vẫn chưa có cái sự rõ ràng, mạch lạc hoàn toàn giữa các ý. Because basically she's on the way there to 7.0 writing, but she's not there yet. Because the ideas are not very well linked. I mean, it's good enough, but it could be better. Nghe có vẻ ổn nhưng mà vẫn có thể làm được tốt hơn. Anyway, Miss Quý, please, your turn. In some country, it's very valid for people to can buy a house for renting one. Okay, rõ ràng thôi. Clear enough, good. Một chữ S nha, positive trend. Ở một số đất nước, đây là một cái giá trị rất là lớn đối với những người mà có thể mua nhà thay vì là thuê nhà. It's a good great value. Firstly, for example nha. Nhưng mà tự nhiên ngay đầu tiên cho ví dụ rồi, thấy nó kỳ kỳ không? Right at first you use example, it sounds a bit weird, you know. Nè. Cái câu này nó có vấn đề về văn phạm là Mr. Quý. Ở Việt Nam, những người mà có cái công việc ổn định và thu nhập tốt có thể mua nhà. Cái chữ that đặt sai chỗ nè. That here should be there. People that have a stable job and good income. Stable job and good income. Cái chữ that đặt đây mới đúng nè. Mình đề quan hệ nè. Relative clause here. That should be here. Thì nguyên cái đống này nó bổ nghĩa chữ people. This whole thing give information about the word people here. Người mà có công việc ổn định và thu nhập tốt có thể mua nhà mà nó xa 15 cây số khỏi cái trung tâm thị trấn, trung tâm thành phố. For instance, with an average income of 30 million Việt Nam đồng, okay. Việt Nam đồng nhau với đồng không đâu nha. Okay, Việt Nam đồng. Wait, is it Việt Nam đồng? Việt Nam đồng đúng rồi. I'm checking whether it's like. No, I want to see if it's đồng with S or not. S. S. Right? S. Are you sure? Because US dollars with S.
Without S. Việt Nam Đông rate. Wait, let me check. Cái chữ million này không S thì đúng rồi, tại vì nó là tính từ. Và cái con số lớn như thế này thường nó không có S. Còn cái chữ đông sẽ phải có S nè. Basically, million here without S because it acts as an adjective. And with a huge number like this, we normally do not have S. But don't It's money, right? Sorry? Theo trí nhớ của mình đó là phải S. Mình nhớ là đồng có S. I remember that as well. Okay, let's check it later. Yeah, sure. You need to check it later. Okay. A one bedroom, a toilet, and a living room. They rent a same place, the same place. Same place. Một cái nơi y như vậy. If they rent the same place. Cái nào dùng đờ mà cái nào dùng vậy thầy John? Tại vì cái mình đã nêu ra một cái nhà mà nó có bao nhiêu phòng các thứ như thế này trước đó rồi. Cho nên là nếu mình muốn nói là nếu họ thuê một cái nơi như thế, tức là cái nơi đó nó đã được xác định trước đó rồi, nó đã được mô tả trước đó rồi. Cho nên cái lần thứ hai mình nhắc tới mình phải dùng mạo từ xác định the. Còn nếu không, mình nêu lần đầu tiên thì mình sẽ dùng mạo từ không xác định a hoặc an. It's like if you mention something for the first time, you use indefinite article a, an. However, if you because here you are mentioning a house with how many rooms here first, and now you're saying it's the same place, so the place has been talked about before. So that's why now you need to use the definite article da, d. Okay, got it. Okay, very good. It takes around, đừng dùng around, okay, around 6 to 7 million dollars. And it is a waste of money. Và nó là một cái sự phí tiền, một là a. It is a waste. A waste of money. It's a waste of money. Yeah. It's better to use this payment to pay for their private house instead. Nói chung á là cái logic nó ổn, mặc dù cái từ vẫn sử dụng mà ban hơi bị kém. Đây là cái Miss Quế nêu là cái lý do tại sao con người ta nên mua nhà, dùng cái tiền đó để mua nhà hơn là để thuê nhà. Phải có một cái câu để mà mở đầu cái ý nha, chứ không là bụp cái vô example liền được. You're lacking a leading sentence that lead people to why you are giving example here. Mình có thể ghi là đầu tiên đây là cái lý do về mặt tài chính. Nó tài chính, nó nghe đầu tư tài chính. Firstly, there is a financial reason for this way of thinking. Có một cái lý do về tài chính cho cái cách suy nghĩ này, for this way of thinking. Vậy mình bỏ cái vế đằng sau luôn đi thầy John ha, là sample in Việt Nam ấy. Nhưng mà cái chỗ mà 15 đồng cái Việt Nam mới có thôi. Đúng rồi. Phải có cái này. It's like because you mentioned Vietnam đồng, so of course it is in Vietnam, so you have this part. Nó có liên quan đến nhau hết nha, chứ không phải cứ bỏ đi cắt bỏ được đâu. Vậy nếu không vậy thì mình viết lại cái câu như thế này thì nó sẽ logic hơn, nó dẫn dắt ý, nó sẽ có thuyết phục hơn. Đúng. If you write it like rewrite like this, it sounds much more convincing. Nó nghe nó có vẻ thuyết phục hơn nhiều. Vâng thầy. Good. You're welcome.
Nhưng mà đây là một lý do duy nhất thôi, một lý do về tài chính thôi. Thì À, cũng được, miễn sao mình trả lời đúng câu hỏi. Tại sao ta hỏi tại sao thì mình cần nêu một lý do, 2 lý do, 3 lý do, tùy mình. They yeah. ask why, you can just say, okay, I have one reason only. I have two, I have three, it's up to you. Bao nhiêu đúng, miễn sao nói đúng. Miễn sao trả lời đúng cái câu hỏi thì họ là được rồi. As long as you answer the question. Now, most of the times. Bây giờ thì mình dùng chữ now nó hơi bị quá kém. Secondly, Nowadays. Bỏ luôn. nowadays. Secondly, nowadays, most of the banks provide loans with comparative interest, với những cái lãi suất mà gọi là có thể so sánh được với nhau, hay là nó gọi là lãi suất cạnh tranh ha. Sẽ cạnh tranh. Is it comparative or competitive interest? Competitive. Competitive, yes. Competitive. Lãi suất cạnh tranh, competitive interest. And flexible payment policies for buyers. Và những chính sách mà trả tiền linh hoạt cho người mua. Hence, if they Linh hoạt cho người mua. Đây là xong rồi Miss Quý mới đưa ra một cái câu mà gọi là câu điều kiện loại 1. Nếu họ có được cái credit, cái này là cái credit là cái danh có gọi là gì ta? Tín dụng. Tưởng cái gọi là tín dụng, gọi là gì ta, tín dụng quên mất tiêu tên. Tài chính, tín dụng. Tín dụng tốt, if have a good credit, thì họ có thể dễ dàng có được cái cơ hội để mà sở hữu nhà. Đây là một cái điều mà mình nghĩ là rất có tiềm năng xảy ra. Nó có phần trăm xảy ra cao. Đây chính là câu điều kiện loại 1 nha. This is a first conditional because Miss Quý is thinking that this is a very likely result that will happen. And if they have good credits, they can easily have the chance to own a house. Đó, câu định mệnh loại 1. Miss Quý coi lại cái bài gì ta, quên mất tiêu rồi, bài nào mạnh đề quên mất tiêu, I forgot. Looking at my grammar book now. Nó là cái đó là bài 17, 18 á. Miss Quý coi là bài grammar 17, 18 nha. Look at grammar unit 17, 18. Likelihood based on conditions 1 and 2. Hai bài đó. Okay. You need that. Okay. They can easily have a good chance, một cơ hội tốt rồi được không? Yes. They can easily have a good chance to own a house. Okay. Cái chỗ này moreover là Miss Quý qua một cái ý khác rồi. Và cái chỗ này Miss Quý đã không có mở rộng nó ra thêm. Một số bạn hay có cái thói quen là cứ cho thêm, chèn thêm một ý xong rồi không mở rộng ra thêm. A lot of people, they have this mistake. They just basically put an idea there without expanding it further. Expand further, please. Okay. Không thì bỏ luôn cũng được không thầy? Well, if you eliminate it, then you need to build the second idea further. Nếu mà cái ý này thì là bỏ luôn, thì mình nên xây cái ý số 2 này thêm một chút xíu nữa. Nếu vậy thì nếu mà được sửa lại thì Miss Quý sẽ bỏ và nối cái vế bên dưới lên trên luôn. Oh, really? You want to connect this one? Đúng rồi, tại vì nó cũng Okay.
Bạn cũng đang dư chữ. Okay, so you want to eliminate this part? Yes. And combine. As you wish. And combine the continue, yes. You wish. Now it's 80. 80 chữ. Okay, okay. Xong rồi mình sẽ fix lại cái đoạn tiếp theo. It's more convenient than renting it. Cái chỗ này nói về chuyện tiện lợi nè. Còn cái chuyện trước này là nói về chuyện mà ngân hàng hỗ trợ nè. This part is about banking, I mean, you know, support from the bank, and people can easily buy things. This part is about convenience of rent of something. Convenience. Yeah. Because people won't share the space with the others. Bởi vì con người ta sẽ không chia sẻ không gian với người khác. Others thôi. Tại vì đâu có biết là người khác nào đâu. Cho nên không dùng mạo từ xác định ở đây được. Because exactly which others you are talking about, other people. So we do not have the definite article the. Nó có lý do tại sao nó gọi là mạo từ xác định. Tại vì nó xác định rõ là cái đối tượng nào. There's a reason why it's called definite article, because you know exactly who you're talking about. You use the. If you don't use it. Okay, got it. Okay. Won't share the space with others. It's important. You have insomnia. Nó rất là quan trọng nếu mà bạn có bị mất ngủ. Rồi ngủ khó, ý Miss Quý nói là khó ngủ á, mà share phòng với người khác là. That's so funny, you know. Tại vì bây giờ mình viết trên cái quan điểm của mình là mình cũng đang làm mà khó ngủ. Làm cho bạn bị stress, will make you stress. Because Miss Quý mà mất ngủ là Miss Quý stress đó, là lối à. Because me too. Because of the lack of good sleep. Yeah, because of the lack of good sleep. Because of the lack of good sleep. Yes. Yeah. Oh, me Hay là too. mình có thể dùng là because of lacking không thầy? Because of the lack đi. Yes. Can we use it? Tại thường là cái văn viết nó chuộng những cái dạng nó không rồi. danh từ điển hình chứ nó không có nó chuộng cái dạng danh từ điển hình so với lại cái dạng verb in dùng như danh từ như đó. Okay. Normally I think we say the lack of sleep, not the lacking of sleep. Alright. Mình còn phải hiểu được cái điều đó là những cái từ đó có nên đi kèm với nhau hay không, nghe có tự nhiên hay không nữa. Yeah. Nên viết không có dễ dàng đâu. It's not easy. Yeah. Oh, it's not easy to write, you know. Thì bây giờ thầy thấy là nối lại với nhau thì nó có hợp lý không? It sounds much more logical if I connect the two together like this. Yeah. Okay. Cái khúc này nó nói về ảnh hưởng của những người ở chung. Khác. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự mà tiện lợi. Thì nó cũng có liên quan đấy. It's actually related. Okay. Okay, I think it's good enough. Let's move on to what? Còn đoạn 3 nữa hả? Oh my God. And you have the third one. Hết rồi kết thúc luôn nhé. Wait, đó là 3 lý do. 3 lý do nhưng mà có nói gì về cái bất lợi và cái lợi của cái tình huống này hả chưa? Hay là cái file đó mình cũng có thể đưa mình gom vô chung thành cái kết luôn cũng được, cho nó bài nó ngắn gọn xúc tích, nó khỏi lan man. Thầy thấy sao? Nhưng mà có cảm giác như là Miss Quý đang tập trung 3 lý do, chính con người ta nghĩ như vậy, nhưng mà cái câu hỏi thứ hai á là nó lợi hay nó hại, tình huống lợi có hại mình không thấy nó xuất hiện,
trong cả cái bài này, hoặc là nó ẩn đâu đó. I did not see the part when you answer like is it a positive or negative development. Did not see. Tại vì ngay cái mở bài á là Miss Quý muốn nói nhấn mạnh nó là đã positive rồi, cho nên là hai cái đoạn sau trong cái thân bài nó chỉ muốn đưa những cái tình huống positive thôi, thì tự động thì nó sẽ khẳng định cái phần mà mình muốn nói ngay ở đầu bài á. Yes, but it's not clear. I think you should separate it into like a paragraph like this. Mình nên tách nó ra thành một cái đoạn và mình nói rõ ràng tại sao nó positive, hơn là mình cứ lồng ghép vào mấy cái ý này. I think you should split it into like a separate paragraph talking about it's a positive trend, yes, rather than just like, you know, mixing it in with all these three reasons, you know. Mình mà làm cho nó trộn lẫn, làm sao mà người ta nhìn không rõ, mình bị trừ điểm về cái CC và cái điểm mà xúc tích và mạch lạc á. Okay. You get a lower CC score if you don't make it clear, okay? Be careful. Home is supposed to be exactly what it sounds like. Yo home. Văn nói nè. I think it's because the home is supposed to be exactly what it sounds like. Yo home. Không, viết như vậy cũng có thể được 6 chấm, I think. Mặc dù còn nói được rồi đó, chứ không biết cần xác hơn. Nhưng mà đương nhiên là nó sẽ tùy vào những cái yếu tố khác, ví dụ như là cái logic của nó. Logic nè, đọc đúng đề hay không nè, là 70% số điểm. Còn là ngôn từ sử dụng, grammar các thứ, từ vựng. Nhiều khi viết rất văn nói nhưng vẫn có thể được 6 là có thật nha. So basically I was explaining like task response is 40% of your score, and CC, coherence and cohesion, is about 25 to 30%. The rest is the way you present it, like vocabulary, tone, grammar points. So even if your essay sounds very spoken language, if the logic flows well, if you answer the questions correctly, you can still get band 6, no problem. And then you can come to your husband and say, see, I can get this much. Nói lại đó, nói lại đâu đó, thầy đừng cầm cái bằng quanh mặt bàn. cầm bằng quanh mặt bàn, anh thấy chưa? That's funny, you know. Home is where your love for family begins. Câu này hay. Cái nhà là cái nơi mà cái tình yêu cho gia đình các bạn nó bắt đầu. Ủa? Mà khoan nha. Vậy không có nhà không lẽ không yêu? Nhà thuê yêu nó sẽ khó khăn hơn một chút. Nhưng mà câu này, nhà là nơi mà cái tình yêu cho gia đình bạn bắt đầu. Tức là trước cái có nhà thì không có bắt đầu tình yêu. Is that? Gia đình đó thầy hiểu không? Còn cái tiếp đó giai đoạn trước đó là tình yêu nó khác lắm, tình yêu gia đình nó khác lắm. That's what you want to say. Okay. I was trying to say, okay, anyway. Giai đoạn trước đó mới là tôi đó, thầy hiểu không? Mà giai đoạn sau đó là một cách nói văn vẻ thôi. It's just a beautiful saying. Okay. A place where children grow up and your happy moments spent together. You spend your happy moments together chứ nhỉ? And your happy moments. You spend happy moment với ai? With whom? Together. Happy moment with them together. Together. You spend happy moment together with them, I think, or with them together. Together with them. Okay. Despite
the difficulties you may get outside. Bất chấp những khó khăn bạn có thể có bên ngoài. Bên ngoài nhà, home is a place where you always think about and want to be back after work. Ủa khoan, cái khúc này nó nói là rất yêu căn nhà của mình, nơi này nọ, nhưng mà nó có là cái lý do, nó chưa có rõ ràng là lý do tại sao người ta muốn sở hữu nhà. Nó chưa có, đương nhiên là có cái nơi để sống là được, nhưng Miss Quý muốn ví dụ Miss Quý đang muốn vẽ ra cái vụ mà ăn cái câu nói mà ăn cơm với đầu lập nghiệp với thầy cho nên là Miss Quý mới ghi câu đó, nhưng mà chỉ diễn đạt được vậy thôi, nhưng mà nó chưa có rõ ràng tại sao con người ta nó đang bị giới hạn nó không có viết ra được. It's not so clear why people want to buy but not rent. Why? It's not clear yet. Vậy thì mình có thể nói là khi mà có nhà, việc lợi ích của việc có nhà thì cái yếu tố mà nó cho ta cái base đó, nó là cái nền tảng để mình chắc hơn, đúng không vậy? You can say that okay, when you have a house, it's a better foundation for everything else. Yeah. When owning a property, it lays đặt nền tảng, it lays a better foundation than renting one. Yeah. Cái câu mình bỏ câu sau đi, này ha, bỏ vế sau đi. Yeah, I think this one just eliminate it. Yes. Okay, good enough. In conclusion, it's possible to own a house at any time if you have a stable job. Có thể là sở hữu nhà vào bất kỳ lúc nào nếu bạn có công việc ổn định. I personally would rather own my house because it's a good base for me to have a stable life afterwards. Câu này lạc đề nha, tại vì nó không có cái câu hỏi, nó không hề hỏi là bạn thà như thế nào, theo bạn thì nên như thế nào. The question doesn't ask whether you or what you would choose. It do not ask you that, so this answer should not be there. So this sentence should not be there. Câu này vẫn lạc nha, tại vì nó không có đi đúng với chủ đề yêu cầu đề. Mình đi có mỗi câu đầu tiên thì có đủ không? Chỗ này về cái phần mở bài này Miss Quý làm rất đúng yêu cầu đề, nhưng mà cái khúc này á Miss Quý ghi là tôi thà là sở hữu nhà. Ủa nhưng mà cái đề bài nó đâu có hỏi là nếu là bạn thì bạn sẽ chọn cái gì đâu. The question doesn't ask you whether if you have to choose, what would you choose? They did not ask you that. See? So this is a weak spot in your essay. Thì mình có thể là thì thôi thầy John giúp sửa cái phần cuối. In conclusion, Possible to own a house anytime you have a stable job. là mình sửa lại là xong rồi, thay vì mình nói là I personally would rather own thì mình dùng là in my opinion. Có một câu, tại vì hai cái phần này có thể nói là hai cái phần trong đây đúng ra là nó phải giải thích cái câu hỏi rồi. 3 phần thân bài. The 3 paragraphs of your body should have answered the question already, but the conclusion is just, summarize everything up. Cái kết luận chỉ cần là gom lại thôi, gom lại cả cái bài. Okay, I'll let you do that, okay? Để cho Miss Quý tự làm cái vụ gom lại cả cái bài xem. Nhưng mà gom lại chứ đừng có mở rộng ra thêm nha.
You need to summarize. You do not develop further, okay? Thì mình câu cuối là được rồi đúng không? Có. Xong mình để một câu trên thì không đủ đúng không thầy? Mình để có một câu như vậy thì nó không đủ đúng không? I think you should have one more sentence. Yeah. Not at any time you have a stable job. You can just say this trend of home ownership, this trend of owning a home rather than renting will positively continue in the future. Có thể mình cho ra một cái prediction, một cái sự mà dự đoán như thế. Cái xu hướng mà sở hữu nhà thay vì thuê nhà sẽ có thể là nó tiếp tục trong tương lai như thế. Trong tương lai nữa. Nhưng mà nó vẫn lạc quẻ, nó chưa có dính vào cái câu này trước đó. It's still not related to this sentence. Thì bỏ luôn nhỉ, bỏ câu luôn. It's possible to own a house. Xong biết cái từ thầy. Yes. Future. That's all. Thấy vậy đủ rồi, thầy em biết nữa. That's all, I think. Yeah. Okay, I think that's good enough for today. 2 hours. I'm dying. Okay, mọi người, any question? Oh, Miss, okay, no one's here. Can you do me a favor? I'm planning to rewrite my essay by today, and maybe you just have a quick look tomorrow. Have a quick look at it tomorrow. You want me to look at it tomorrow? Yes. I think it's not good enough because actually I spent 40 minutes on it. Yeah, last night. It should be like reflect my ability, my writing ability. But I need to rewrite it again, I think. You need to build this paragraph further. Yes. You need to write a conclusion better. And yes. then what else? I think it's like the third paragraph need to be give the opinion whether it's positive or negative. So it's the third one. Yes. So to be clear. Yes, you need to rewrite this one, I think. Anyway. Yes. Okay. Tomorrow is for speaking, okay? I'm sure you will do better, Mr. Bam. I'm sure you will. Okay, thank you. You don't need me to fix that anymore because I'm sure you know what to do now. I'm sure. Okay, then. Okay. So let's end the video here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.